Xin chào các bạn. Ở nơi công cộng, hầu hết mọi người đều giữ ý tứ trong hành động và lời nói để tránh ảnh hưởng đến người khác. Tuy nhiên, vẫn có không ít người hành xử theo cách khó hiểu, thậm chí gây sốc cho những người xung quanh. Như cô gái và chàng trai này, không hiểu đang trao đổi gì mà cô gái cứ kéo áo lên, không chỉ một lần, còn chàng trai thì chăm chú đến ngơ ngác. Bạn nào biết họ đang làm gì thì comment bên dưới phần bình luận nhé. Và trong video này, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 40 pha hành động ối rồi ôi của người Việt ở nơi công cộng khiến ai cũng sốc. Nghe nói cô gái bị ma nhập nên gia đình đã mời thầy bắt con ma ra. Nhưng cách thầy chữa bệnh lạ quá các bạn à. Kêu nó liền nha. Ông cũng trứng này thấy không? Thấy ghê không? Cái gì nào bắt? Kêu nó nha, tôi xuống đặt kêu liền. Kêu nó liền, đừng có theo ma. Đang biểu diễn, tự dưng cô gái quay qua, ngửi nách chính mình, rồi tự ói luôn, thật đáng sợ quá. Cô gái chơi đánh cầu lông, nhưng mọi người lại lo sợ cho cái cột sống của cô ấy. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Tính thì hướng ngoại, nhưng vì màn thể hiện khả năng nhào lộn bị lỗi, có lẽ chàng trai sẽ phải hướng nội suốt phần đời còn lại. Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Một quán ăn Việt Nam bất ngờ làm thực khách bị sốc khi để một nhân viên nam mặc váy nhảy nhót một cách kỳ lạ. Thay vì rẽ phải như người bình thường, cô gái này lại đánh một vòng qua vòng xuyến, khiến những người đi đường bối rối. Vậy là hiểu luật dữ chưa các bạn? Đi giao đơn hàng, anh shipper là mọi người sốc toàn tập với khả năng dùng chiếc xe máy để chở một chiếc VF3. Người phụ nữ này đã nâng trình độ đeo vàng của người miền Tây lên một tầm cao mới khi đeo dây chuyền còn to hơn dây xích. Khi làm cô dâu, ai cũng muốn mình trở nên xinh đẹp. Nhưng cô dâu này dường như thích trang điểm theo phong cách Halloween thì phải. Hai thanh niên hẹn nhau đi nhậu để chữa lành, nhưng lành đâu không thấy. Tự nhiên lại thấy áp lực ngang vì cặp đôi phía sau. Trời ơi, sao mà thử thách con dữ vậy? Xin phù hộ cho con đi. Con hứa sẽ không làm gì sai trái nữa. Người đàn ông đi nhà vệ sinh bất ngờ sốc ngang khi phát hiện vòi xịt có thể bắn xa như vòi chữa cháy. Không hiểu vì lý do gì, cô gái vừa cất tiếng hát, thanh niên ngay lập tức đập luôn cây đàn organ, khiến cả đám cưới ngỡ ngàng. Xin chào khán giả,
Diễn biến khác, thanh niên nhảy ở đám cưới với một tư thế rất gì và này nọ. Suýt thì đâm vào con chó bay qua đường. Anh tài xế hú hồn khấn Phật. Úi rồi. Nhưng thay vì A Di Đà Phật, anh này đi khấn Đà Lạt. Rồi thành tâm cầu khẩn dữ chưa? Úi rồi. Nam Mô A Di Đà Lạt, Nam Mô A Di Đà Lạt, Nam Mô A Di Đà Lạt. Dù đang ở ngay giữa đường, nhưng nhóm phụ nữ vẫn cứ vô tư dừng xe nói chuyện. Tầm này thì thế giới nhìn thấy còn sốc, nói chi người Việt Nam. Camera của một gia đình đã vô tình quay được hình ảnh khiến ai cũng khó hiểu. Cô gái chỉ vì dẫm lên một chiếc dép mà lại từ trong nhà ngã tới ngoài đường. Không hiểu chiếc xe ba gác trong video này có thiết kế thế nào mà nhìn cách nó chạy ai cũng sợ hãi tránh xa. Đang ngồi hóng chuyện, tự dưng có người đàn ông lái xe máy tông thẳng vào cửa, làm hai cụ hết hồn bò vô nhà. Đi coi thả diều để trở về với cảm giác tuổi thơ. Nhưng nhiều người coi xong thì giận mình trước hình dáng của con diều. Ui giời ơi! Bạn từng nhìn thấy những con diều có hình thù kỳ lạ nào? Comment trong phần bình luận nhé! Vừa đi ô tô vừa sạc điện thoại. Nhưng chỗ để điện thoại sạc lạ quá các bạn à. Nghe nói cô gái này bị thánh thần nhập, nhưng thánh thần cũng nghe lời công an quá nhỉ? Tự dưng ở đâu có cục sắt lanh trên đường, khiến người đàn ông dọn vệ sinh chạy thục mạng. Mày nổ ngay luôn. Hả? Làmมันยังไง? ไอ้หนูขับอย่างงี้ก็ไม่ไหวนะลูก. Hả? Dù đang không được tỉnh, nhưng chàng trai vẫn ý thức đội nón bảo hiểm khi lái xe. Nhưng cái kết ối rồi ôi. Thực tế cho thấy, khi tỉnh rượu, ý thức phục hồi trở lại, thì hầu hết người nghiện rượu đều nhận thức được tác hại và biết rằng cần phải bỏ rượu. Nhưng rồi chỉ được đôi bữa, nhận thức đó lại phai nhạt. Họ buông xuôi để cho ma men đưa đường dẫn lối, để rồi lại chìm trong những cơn say. Sống trong bối cảnh đó chỉ có lũ trái. Giờ mới biết ở miền Tây người ta đi ruộng bằng ô tô. Bạn nào thấy đúng thì comment nhé. Xe quả xe đẳng cấp mà. Xe hâm ruộng mà, có điện cho điện. Đẳng cấp. Coi TikTok quá 180 phút, cô bé vừa thấy xe tải liền bỏ chạy thục mạng vì sợ bị bắt cóc.
Không hiểu tài xế lái ô tô bằng cách nào mà lái xe bay qua con mương, lao luôn xuống ruộng. Rồi làm cách nào để quay lại đây các bạn? Thanh niên bán bánh khiến cả thế giới phải thán phục bởi khả năng vừa lái xe vừa đổi mâm bánh. Nếu là bạn có làm được không? Không biết thanh niên đã trải qua những gì, nhưng nhìn vào cái kết của chiếc xe máy, chắc các bạn cũng đoán ra được. Thằng nào làm ra cái này? Thằng nào làm ra cái này? Anh hỏi em, thằng nào làm ra cái này? Trời ơi, thằng nào? Cậu bé tự tay đốt nhà nhưng vẫn biết kêu bà nội ra dập lửa. Nếu nhà có trẻ nhỏ, các bạn nên trông giữ cẩn thận và đừng để bé nghịch lửa. Người phụ nữ đang lên đồng, nhưng có vẻ bà đồng này rất hiện đại vì còn biết nhảy remix. Tham gia giao thông, nhưng chủ xe còn không thèm mở gương hậu mà vẫn bon bon chạy trên đường, là đủ biết tay lái xịn sò như thế nào. Rồi, ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Vui mừng vì quen được bạn gái quá xinh, nhưng khi cô ấy đi toilet thì chàng trai phải bỏ chạy. Bạn nào biết nguyên nhân comment cho mình biết nhé. Khi đam mê vẽ tranh mà gia đình lại bắt đi trang bò, và cái kết khiến bạn không thể tin vào mắt mình. Đi ăn buffet hải sản, thay vì từ từ đợi đồ ăn, những thực khách lại giành giật khiến ai nhìn cũng phải ngao ngán. Quay ở đấy rồi. Nghe nhạc trong lúc chạy xe, cô gái khiến ai cũng phải ngước nhìn bởi những động tác phiêu nhạc rất thú vị. Diễn biến khá,
nhìn hai cô gái đi xe máy mà những người đi bên cạnh hồi hộp giùm. Hành động của người Việt nào làm bạn khó hiểu và cảm thấy sốc nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!